Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Language Unit 9, trang 48-49, tiết giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Phần 1. Vocabulary. 1. Write the words or phrases given in the box next to their meanings. Viết từ là các cụm từ ở trong hộp cạnh với ý nghĩa của chúng. Ở đây chúng ta có một hộp các từ và một bảng. Những chỗ trống này chúng ta cần điền những từ ở trong hộp sao cho phù hợp với nghĩa ở bên cạnh. Đầu tiên, urban, đô thị. Renewable, tái sử dụng. Sustainable, bền vững. Quality of life, chất lượng cuộc sống. Infrastructure, cơ sở hạ tầng. Livable, đáng sống. Overcrowded, đông đúc. Inhabitant, dân cư. Ở vị trí thứ nhất, a person that lives in a particular place. Một người sống ở một nơi cụ thể, chính là inhabitant. Tiếp theo, vị trí thứ hai, the basic system necessary for a country or organization to run smoothly. Một hệ thống cơ bản cần thiết cho một đất nước hoặc là một tổ chức để vận hành một cách thuận lợi, chính là infrastructure. Tiếp theo, of a natural resources or source of energy that is never used up. Một cái nguồn tự nhiên hoặc là nguồn năng lượng mà sẽ không bao giờ cạn kiệt, không bao giờ sử dụng hết, chính là renewable. For relating to towns or cities, liên quan đến thị trấn hoặc thành phố. Urban. Phải, fit to live in, phù hợp để sống, chính là livable. Sick, able to be used without harming the environment, có thể sử dụng mà không làm hại đến môi trường, chính là sustainable. Of a place filled with too many people or things, nơi chứa quá nhiều người hoặc vật, chính là overcrowded. Cuối cùng, the general well-being of individuals and societies, cái khỏe mạnh, cái phúc lợi chung của các cá nhân và xã hội, chính là quality of life. Quality of life. Chuyển sang bài thứ hai. To complete the sentences with the right form of the words or phrases in one. Hoàn thành những câu dưới đây với dạng đúng của từ hay cụm từ ở trong bài 1. Câu đầu tiên. 1. The main goal of planning is providing a healthier environment for people living in a city. Từ phù hợp chính là urban. Mục đích chính của quy hoạch đô thị là tạo ra môi trường lành mạnh hơn cho người dân sống ở trong thành phố. 2. The government needs to solve the pollution problems to make the city. Từ phù hợp chính là livable. Chính phủ cần có những cái giải pháp để giải quyết ô nhiễm
để làm cho thành phố trở nên đáng sống. 3. The country is in poor condition and needs to be upgraded. Ở đây, từ phù hợp chính là infrastructure. Tức là cơ sở hạ tầng của đất nước đang trong tình trạng kém và cần được nâng cấp. Tiếp theo, câu thứ 4. Pollution and heavy traffic are common problems in cities. Ở đây, từ phù hợp chính là overcrowded. Ô nhiễm và tình trạng giao thông đông đúc là những vấn đề thường gặp ở trong các thành phố đông đúc, trong các thành phố đông dân. Tiếp theo, 5. These original of this island lived in very simple life. Từ phù hợp chính là inhabitants. Các bạn lưu ý thêm số nhiều. Bởi vì nhiều cư dân sống ở trên đảo. Những cái cư dân ban đầu ở trên đảo thì sống rất là cuộc sống đơn giản. 6. The most common sources of energy are the wind and sun. Từ phù hợp chính là renewable. Những cái nguồn năng lượng tái tạo thông dụng nhất chính là gió và mặt trời. 7. Many researchers claim that yoga practice and physical activities can improve people's chính là quality of life. Nhiều nhà nghiên cứu nói rằng việc luyện tập yoga và các hoạt động thể chất có thể phát triển, có thể cải thiện cái chất lượng cuộc sống của mọi người. 8. Farmers should use methods to produce clean and healthy food. Từ phù hợp chính là sustainable. Nông dân nên sử dụng các phương pháp bền vững để sản xuất thực phẩm sạch và lành mạnh. Tiếp theo, chúng ta chuyển sang phần pronunciation, intonation, question tags. Phát âm, ngữ điệu của câu hỏi đuôi. Chúng ta sẽ tìm hiểu phần do you know trước. We use phonic intonation on question tags when we already know the answer. The tag is not a real question. Chúng ta sử dụng ngữ điệu đi xuống ở trong câu hỏi đuôi khi chúng ta đã biết câu trả lời rồi. Và cái phần đuôi ấy thì không phải là một câu hỏi thật sự. Example: On a nice day, vào một ngày đẹp trời. It's a beautiful day today, isn't it? Hôm nay là một ngày đẹp trời, đúng không? Bởi vì người hỏi đã biết rằng hôm nay là một ngày đẹp trời rồi. Cho nên chúng ta sẽ sử dụng cái ngữ điệu đi xuống chỉ là để nhấn mạnh, xác nhận lại thông tin thôi. We use rising intonation when we really want to know some things and are not sure of the answer. The task is a real question. Chúng ta sử dụng ngữ điệu đi lên khi mà chúng ta thực sự muốn biết
điều gì đó hoặc là không chắc chắn câu trả lời thì cái phần đuôi ấy là một câu hỏi thật sự. Example: I didn't watch the tennis match last night. Federer didn't lose, did he? Tôi đã không xem trận tennis tối qua. Federer không thất bại đúng không? Thì ở đây, cái phần đuôi này chính là một câu hỏi, bởi vì người hỏi thực sự muốn biết cái kết quả của trận tennis tối qua. Bây giờ áp dụng kiến thức vào học, chúng ta sẽ làm bài 1. Listen and decide whether the question talks in B's responses have a rising or falling intonation. Mark rising intonation or falling intonation after the question talks. Lắng nghe và quyết định xem những cái câu hỏi đuôi ở trong phần trả lời của B có cái ngữ điệu đi lên hay đi xuống. Đánh dấu ngữ điệu đi lên hoặc là ngữ điệu đi xuống sau cái phần chỗ hỏi đuôi. Ở đây chúng ta có 5 câu hỏi, các bạn hãy cùng lắng nghe nhé. Unit 9. Language. Pronunciation. Activity 1. Listen and decide whether the question tags in B's responses have rising or falling intonation. Mark rising intonation or falling intonation after the question tags. 1. What a boring lecture. Yes, it was dull, wasn't it? Ở đây, ngữ điệu đi xuống. What's a boring lecture? Yes, it was dull, wasn't it? Câu thứ 2. 2. Please turn down the volume. It's too loud. You don't like rock music, do you? Ở đây, ngữ điệu đi lên. Please turn down the volume. It's too loud. You don't like rock music, do you? 3. I don't have any plans for tonight. Let's go to the cinema, shall we? Ở đây, ngữ điệu đi lên. I don't have any plans for tonight. Let's go to the cinema, shall we? 4. I believe people will have a better life in the future. Yes, I agree. Life will be more enjoyable than it is today, won't it? Ở đây, ngữ điệu đi xuống. I believe people will have a better life in the future. Yes, I agree. Life will be more enjoyable than it is today, won't it? 5. Where can I put these flowers? Put them near the window, will you? Ở đây, câu hỏi có nghĩa điệu đi lên. Where can I put these flowers? Put them near the window, will you? Bây giờ, chúng ta chuyển sang mục grammar. Grammar, question tags. Ngữ pháp, câu hỏi đuôi. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu phần Do you know trước. Do you know? Question tags are short additions to statements. They are used to ask for agreement or to check whether something is true. Câu hỏi đuôi là những phần được thêm ngắn vào để hỏi cho sự đồng tình hoặc là để kiểm tra xem điều gì đó có đúng hay không. General rules to follow. Quy tắc chung để theo. Positive statements plus negative tags. Nếu như ở mệnh đề chính
ở dạng khẳng định thì ở phần đuôi sẽ ở dạng phủ định. Negative statements plus positive tags. Nếu như phần mệnh đề chính là phủ định thì phần đuôi sẽ là khẳng định. Negative verbs in the tags are usually contracted. The subject of the tag is always a pronoun. Động từ phủ định ở phần đuôi thì luôn luôn thì thường được viết ở dạng viết tắt, và chủ ngữ của phần đuôi thì luôn luôn là một đại từ. Bây giờ chúng ta sẽ xem những cái trường hợp đặc biệt của câu hỏi đuôi. Special cases. Statements, question tags. Nếu như ở phần mệnh đề chính là let's thì ở phần câu hỏi đuôi chúng ta sẽ sử dụng shall we. Statements, mệnh đề chính là imperatives, mệnh lệnh. Positive sẽ chuyển thành will, would hoặc could hoặc là want you ở trong phần đuôi, câu hỏi đuôi. Mệnh đề chính là negative, tức là phủ định. Phần câu hỏi đuôi sẽ là would you. Mệnh đề chính bao gồm có negative words no, never, later, hardly. Thì cái này cũng sẽ tương tự coi như là sử dụng phủ định. Chúng ta sẽ chuyển ở phần câu hỏi đuôi là positive verbs plus subject. Including words like these as a subject, bao gồm những cái từ như sau là chủ ngữ. No one, nobody, anyone, someone, everyone, these, those, none, neither. Nếu như bao gồm những từ này làm chủ ngữ thì các bạn khi chuyển về phần câu hỏi đuôi sẽ đưa về dạng động từ cộng với lại chủ ngữ they. Còn nếu như phần mệnh đề chính có các từ như là nothing, something, everything, this, that, các bạn sẽ chuyển về phần đuôi, phần câu hỏi đuôi ở dạng verb plus subject eat, sử dụng động từ và chủ ngữ eat. Examples, ví dụ let's clean up the room, shall we? Phần chủ ngữ là let's, chúng ta sẽ đưa về phần câu hỏi đuôi là shall we. Tiếp theo, pass me the dictionary. Will, would, could, want you. Đây là ở dạng mệnh lệnh khẳng định. Do vậy chúng ta sẽ sử dụng will, would, could, want you. Tiếp theo, it's no use persuading him, is it? Ở đây các bạn thấy rằng ở phần mệnh đề chính có từ no, cho nên chúng ta sẽ chuyển về phần câu hỏi đuôi là dạng khẳng định is it. Áp dụng kiến thức vào học, chúng ta sẽ cùng nhau làm bài 1. 1. Match the question tags with the statements to make complete sentences. Nối những phần câu hỏi đuôi với những cái mệnh đề để làm thành những câu hoàn chỉnh. Ở đây chúng ta có 8 câu để cần phải nối. Câu đầu tiên. 1. You've seen this film. Chúng ta sẽ nối với C. Haven't you? Bởi vì các bạn thấy rằng ở mệnh đề chính ở dạng khẳng định chủ ngữ là you, cho nên chúng ta sẽ phải đưa về phần câu hỏi đuôi ở dạng phủ định và giữ nguyên chủ ngữ. Tương tự như vậy. True, I'm not disturbing you. Am I?
Chủ ngữ là ai, giữ nguyên. Three, people will travel in solar power cars in the future. Nối với F, won't they? Chủ ngữ people chuyển về đại từ sẽ là they. Four, you have never been to Europe. Ở đây chúng ta thấy có never. Do vậy, khi chuyển về câu hỏi đuôi sẽ dùng dạng khẳng định. Have you? Five, the package has already arrived. Cái gói này thì đã được vận chuyển rồi. Chúng ta sẽ nối với G, hasn't it? Chủ ngữ là package, chuyển về đại từ sẽ là it. Six, I think everyone's going to be there. Tôi nghĩ rằng mọi người sẽ đến đó. Chủ ngữ là everyone. Sau đó chúng ta sẽ chuyển về câu hỏi đuôi là they. Chủ ngữ là they. I think everyone's going to be there. Chuyển thành aren't they. Phần đuôi sẽ thêm vào là aren't they. Seven, don't stay up late at night. Đừng thức khuya vào ban đêm. Đây là dạng mệnh lệnh. Chúng ta sẽ chuyển về with you. Ở phần đuôi sẽ chuyển thành with you. Đừng thức muộn nhé. Có được không? Tiếp theo, 8. There'll be no private transport in the future. Sẽ không có những cái phương tiện vận chuyển cá nhân ở trong tương lai. Ở đây các bạn thấy có chữ no tương tự. Đây sẽ là một mệnh đề mang nghĩa phủ định. Do vậy, phần thêm vào question tag sẽ mang khẳng định sẽ là when there. Làm bài 2. Complete the sentences with the correct question tags. Hoàn thành những câu sau với đúng phần đuôi. Áp dụng công thức. 1. There's no milk in the fridge. Ở đây có từ no. Vậy là mệnh đề chính mang hàm nghĩa phủ định. Chúng ta khi đưa thêm ở phần đuôi sẽ để ở dạng khẳng định. Is there? 2. You can drive a car. Chuyển thành can't you? Đưa về dạng phủ định vì ở đây là khẳng định. I believe nothing serious has happened. Has it? Ở dạng khẳng định bởi vì nothing mang hàm nghĩa phủ định. Và nếu chủ ngữ là nothing, chúng ta sẽ sử dụng phần câu hỏi đuôi đại từ it. 4. Please give me a hand. Đây là câu mệnh lệnh. Chuyển thành will hoặc là would hoặc là could you. Let's review the lesson together. Mệnh đề chính có let's, chúng ta sẽ chuyển phần question tag là shall we. Six, I think these are your papers. Chuyển thành aren't they. Seven, somebody just called my name. Các bạn chú ý, chủ ngữ là somebody.
Do vậy chúng ta sẽ chuyển thành đại từ ở phần đuôi chính là they haven't they. 8. Jane has got no problems at work. Có từ no, chúng ta sẽ chuyển về dạng khẳng định. Has she. Chuyển sang một vấn đề ngữ pháp tiếp theo. Conditional sentences type O. Câu điều kiện loại không. Chúng ta sẽ tìm hiểu phần do you know trước. Do you know? A conditional sentences type O are used to talk about a scientific fact or something that is generally true. They often express habitual or automatic results. If can often be replaced by when. Câu điều kiện loại không được sử dụng để nói về những cái sự thật mang tính khoa học hoặc là thường đúng. Những câu này thì thường thể hiện thói quen hoặc là kết quả một cách tự động. If thường được thay thế bằng when. If có thể thay thế bằng when nữa. Cấu trúc như sau. Forms. Chúng ta có hai mệnh đề. Mệnh đề nhất là if clause để ở dạng present tenses, những cái thì hiện tại. Main clause hoặc là results clause, tức là mệnh đề chính hoặc là mệnh đề kết quả sẽ để ở dạng present simple imperative form, hiện tại đơn và hoặc là dạng mệnh lệnh. Examples, ví dụ. If you heat ice, it melts. Nếu như bạn đun nóng hoặc là làm nóng đá thì nó sẽ chảy ra. If unemployment is rising, people tend to stay in their current jobs. Nếu như mà thất nghiệp tăng thì mọi người sẽ có xu hướng ở trong cái công việc hiện tại của họ. If someone phones, please ask them to leave their message, name and number. Nếu ai đó gọi thì hãy đề nghị họ để lại tin nhắn, tên tuổi và số điện thoại. Ở đây các bạn chú ý rằng những cái động từ mệnh đề if này đều được để ở dạng hiện tại. Đây là hiện tại đơn và đây là hiện tại tiếp diễn. Còn ở mệnh đề chính hay là mệnh đề kết quả thì để ở dạng hiện tại đơn, chính là đây, melts hoặc là tend, hoặc là ở dạng mệnh lệnh, please ask. Áp dụng kiến thức vào học, chúng ta sẽ làm bài 3. 3. Match the if clauses with the results clauses. Nối mệnh đề if với mệnh đề kết quả. Chúng ta có 8 mệnh đề if và tương đương 8 mệnh đề kết quả. 1. If you freeze water. Nếu bạn đóng băng nước, chúng ta sẽ nối với E. It turns to ice. Nó sẽ bị đóng băng. 1. E. If you need help. Nếu bạn cần giúp đỡ, nối với C. Don't hesitate to ask. Đừng ngại ngần hỏi. 3. If you remove the battery from your cell phone. Nếu bạn tháo pin ra khỏi điện thoại, nối với F. It turns off. Nó sẽ tắt. 4. If you multiply 1 by O. Nếu bạn nhân 1 với 0, nối với A. You get O. 5. If my father leaves work early on Saturday. Nếu như mà bố của
Tôi đi làm sớm vào thứ bảy. Đi làm sớm vào thứ bảy. Nối với H. He usually goes to the gym. Thì bố tôi sẽ thường đến phòng tập thể dục. Sick. If you finish your work. Nếu như bạn hoàn thành công việc. Nối với B. Go home and take a rest. 7. If you are going to school today. Nếu bạn đến trường ngày hôm nay. Nối với D. Please pick me up on your way. 8. If you try to mix oil and water. Nếu bạn cố gắng trộn dầu với lại nước. G. The oil goes to the top and the water to the bottom. Chúng ta nối S với G. Hoàn thành xong bài 3. Cùng nhau chuyển sang bài 4. For combine the sentences or rewrite them to make conditional sentences. Decide whether to use type O or one. Chúng ta sẽ nối các câu hoặc là viết lại chúng, sử dụng các câu điều kiện. Quyết định xem là nên sử dụng câu điều kiện loại 0 hay câu điều kiện loại 1. Ở đây chúng ta có một ví dụ. Example. You get to the airport early. Wait for me in the lounge. Chuyển thành If you get to the airport early, wait for me in the lounge. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau làm với 7 câu tiếp theo. Trước khi làm bài tập, chúng ta sẽ cùng nhau ôn lại công thức của câu điều kiện loại 0 và câu điều kiện loại 1 nhé. Đầu tiên là loại 0, chúng ta vừa học xong. Công thức như sau. If cộng với lại chủ ngữ cộng với lại động từ ở dạng present. Đây, present tenses, các thì hiện tại đơn. Phẩy, mệnh đề chính sẽ là chủ ngữ cộng với lại động từ ở dạng present simple hoặc là imperative form. Đối với câu điều kiện loại 1, chúng ta sẽ có mệnh đề if cộng với lại chủ ngữ cộng với lại động từ cũng ở dạng hiện tại đơn. Mệnh đề chính sẽ là chủ ngữ cộng với lại will hoặc là can cộng với lại động từ. Câu 1. The baby is crying. He may be hungry. Đứa bé đang khóc, có thể nó đói. Ở đây chúng ta sẽ chuyển về dạng câu điều kiện loại 1. If the baby is crying, he may be hungry. Câu thứ 2. You travel on a budget flight, so you have to pay for your drinks and food
chúng ta nên sử dụng câu điều kiện loại không ở đây. If you travel on a budget flight, you have to pay for your drink and food. Drink and food. Whenever the weather is fine, I walk to work instead of driving. Câu này thể hiện thói quen, chúng ta sử dụng loại không. If the weather is fine, I walk to work instead of driving. For people start using more solar energy, there will be less pollution. Ở đây thể hiện một khả năng. Do vậy chúng ta sẽ sử dụng câu điều kiện loại 1. If people start using more solar energy, there will be less pollution. Five. They usually play soccer when they have no homework. Ở đây chỉ một thói quen. Do vậy chúng ta sử dụng câu điều kiện loại không. If they have no homework, they usually play soccer sick. You travel by train. It takes 5 hours to get to Nha Trang. Thể hiện một sự thật. Chúng ta sử dụng câu điều kiện loại không. If you travel by train, it takes 5 hours to get to Nha Trang. Seven. The government plans to reduce the use of fossil fuels. Our city will become a more livable place. Thể hiện một khả năng trong tương lai. Chúng ta sẽ sử dụng câu điều kiện loại 1. If the government reduces hoặc là manages to reduce
the use of fossil fuels our city will becomes a more livable place. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Language Unit 9, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.